Nếu Sài Gòn là sa mạc, có lẽ chúng ta chỉ như một hạt cát. Sài Gòn, thành phố của những giấc mơ, luôn nhộn nhịp và sôi động. Sâu trong vẻ ngoài hào nhoáng ấy là những tâm hồn cô đơn đang lặng lẽ tìm kiếm chỗ đứng. Chúng ta có từng nghĩ mình là một hạt cát nhỏ bé trong sa mạc Sài Gòn rộng lớn này? Mỗi ngày chúng ta hòa mình vào dòng người qua lại, hòa vào hơi nóng của nhựa đường và tiếng còi xe inh ỏi. À mà những lúc như thế này mình lại cảm thấy khá lạc lõng giữa biển người, cảm thấy mình thật nhỏ bé và bình thường. Đi ngang qua những tòa nhà cao tầng vút lên như những bức tường ngăn cách chúng ta với thế giới bên ngoài. Bạn có bao nhiêu người bạn? Mình thì không nhớ rõ. Ai ai cũng đều bận rộn với cuộc sống riêng của họ, rồi trở thành những mối quan hệ chóng vánh. Còn tình yêu thì sao? Với mình, dường như đó là một thứ gì đó xa xỉ. Chắc là ai cũng đã từng yêu, từng đau, và rồi cũng tự nhủ rằng tình yêu chỉ là một giấc mơ xa vời. Có rồi đúng không? Đôi khi lại nhớ những buổi chiều lang thang một mình trên những con phố đến đêm, những ánh đèn hiu hắt và những con phố với tấp nập người qua lại. Chắc là sâu trong thâm tâm, ai cũng muốn khát khao được sẻ chia, được yêu thương và muốn tìm thấy một người bạn đồng hành, một người hiểu mình và cùng mình đi hết quãng đời còn lại. Nhưng làm sao có thể tìm thấy một hạt cát khác đồng cảm với mình giữa cái sa mạc mênh mông này? Có thể là mình, hoặc cũng có thể là chúng ta đang cần lời khuyên từ bạn. Sài Gòn ơi!